nghĩa là xóa đi. Chị Hoàng đấy này, chị Hoàng đấy này, chị Hoàng với cả chị Xuân một sân. Đấy, chị chia ra đây. Chia ra đây. Thế này đúng không? Vâng. Đấy, bên này với bên này. Đấy, em nói là chị em mình có 10 người thì có tầm là có 10, 20, 30 tình huống, 30 sự va chạm nhau và kết hợp nhau. Thế nên ai cũng đã kết hợp nhau hết rồi nhá. Thế nên khi mà ngày kia mà thi đấu bảo ui làm sao lại cho tôi làm không có cái đấy nhá. Được. Quan trọng là không có thể gì cả. Mình phải hiểu mình và hiểu đồng đội mình trước. Đấy, chứ không có cái chị chẳng hiểu nhau để chết dở. Trong thi đấu là Đây có người rất là hay nhá, đúng không ạ? Đây này. Nó sẽ chấm chọn này còn từ một số đội đặc biệt đấy. Kể cả trên số đội hình này, các đội hình ăn này rất nhiều này. Nếu đánh sao hỏa nhiều rồi, em nói thật vậy. Các chị tự hỏi đấy, hiểu lắm rồi đấy. đúng rồi, nên em cũng vừa rồi nhìn rồi, phải đã nói.
Đấy.